Từ sáng sớm, chàng trai đã vào vườn thu hoạch những quả mít chín lớn, chuẩn bị một chuyến hàng mang xuống chợ. Sau khi mang mít tới khu chợ đông người, câu chuyện nhanh chóng hé lộ mục đích khác khi anh bắt đầu quan tâm đến những chú thỏ. Những con thỏ khỏe mạnh trong chuồng khiến anh càng chú ý, dường như đây chính là thứ anh muốn mang về cho khu nhà của mình. Rồi nhịp chợ náo nhiệt, khung cảnh yên bình quanh căn nhà hiện ra, mở đầu cho hành trình chuẩn bị mọi thứ từ chính khu vườn. Ngồi trước hiên nhìn ra khoảng vườn rộng, anh sớm đứng dậy bắt tay vào công việc thay vì để buổi sáng trôi qua lặng lẽ. Mang chiếc gối tre theo sau lưng, chàng trai men qua khu vườn rậm rạp để tìm những cây mít đã đến lúc thu hoạch. Giữa những tán cây xanh, các chùm mít lớn nhanh chóng xuất hiện và anh tiến thẳng tới cây có nhiều của chín nhất. Quan sát kỹ từng quả đang treo thấp, anh lựa những quả đủ già để thu hoạch, tránh làm ảnh hưởng đến phần trái còn non. Xác định được quả phù hợp, anh giữ chắc phần cuống rồi chuẩn bị dụng cụ, bắt đầu công đoạn đưa những trái mít nặng xuống đất. Những quả mít lớn nằm sát thân cây khiến việc thu hoạch khá vất vả, nhưng anh vẫn kiên nhẫn xử lý từng quả một cách cẩn thận. Đến một quả lớn hơn, anh dùng hai tay giữ chắc để kiểm tra độ chín trước khi quyết định cắt khỏi cành. Không để quả mít nặng rơi tự do, anh vừa cắt cuống vừa đỡ phía dưới, cố giữ nguyên trái sau khi tách khỏi cây. Một quả mít đã được hạ xuống an toàn, anh tiếp tục dùng dao xử lý phần cuống và kiểm tra chất lượng ngay tại vườn. Sau khi xử lý xong quả đầu tiên, anh thu dọn quanh gốc rồi đứng dậy, tiếp tục tìm những trái khác còn nằm rải rác. Đi sâu thêm vài bước, một cây khác với những quả mít to nổi bật hiện ra, khiến anh nhanh chóng chuyển sang vị trí thu hoạch mới. Anh tiến sát thân cây, quan sát từng quả từ dưới lên và chọn những trái có kích thước lớn để tiếp tục bổ sung vào chuyến hàng. Với quả nằm vừa tầm tay, anh kiểm tra lớp vỏ bên ngoài rồi tìm vị trí cuống thuận lợi nhất để bắt đầu cắt xuống. Từng thao tác được thực hiện chậm và chắc, bởi một quả mít nặng nếu tuột khỏi tay có thể làm hỏng toàn bộ phần thịt bên trong. Một trái lớn tiếp tục được anh giữ sát thân cây, vừa xoay kiểm tra vừa chuẩn bị tách phần cuống khỏi cành. Khi quả mít cuối cùng ở khu này được xử lý, anh hạ nó xuống mặt đất để chuẩn bị gom tất cả về cùng một chỗ. Những trái mít nặng được lăn và kéo lại gần nhau, giúp anh dễ dàng sắp xếp trước khi đưa chúng vào chiếc gùi lớn. Anh dựng chiếc gùi ngay cạnh số mít vừa hái, rồi lần lượt chuyển từng quả vào để chuẩn bị mang khỏi khu vườn. Sau nhiều lượt thu hoạch, số mít đã khá đầy đặn, nhưng anh vẫn quay lại kiểm tra quanh vườn xem còn quả nào phù hợp. Chiếc gùi và những quả mít được tập trung bên lối đi, đánh dấu lúc công việc trong vườn gần hoàn tất để chuyển sang bước tiếp theo. Anh tiếp tục đi quanh khu cây một lượt cuối, vừa kiểm tra thành quả vừa gom những trái đã hạ xuống nhưng chưa được chuyển đi. Ngồi cạnh hai quả mít lớn, anh sắp xếp lại chúng thật chắc chắn để việc vận chuyển xuống chợ không trở thành một thử thách quá sức. Trước khi rời vườn, những chùm mít còn non vẫn được giữ nguyên trên cây, dành lại cho những lần thu hoạch tiếp theo. Nhìn lại khu vườn đầy trái một lần nữa, anh kết thúc buổi hái mít và bắt đầu mang thành quả xuống khu chợ gần đó. Từ không gian yên tĩnh của khu vườn, anh xuất hiện giữa con phố đông đúc, nơi những gánh hàng nhỏ chen kín hai bên đường. Mang số mít tiến sâu vào khu chợ, chàng trai tìm một khoảng trống phù hợp giữa các quầy rau để dựng điểm bán của mình.
Đến chỗ đã chọn, anh nhanh chóng hạ mít xuống, sắp xếp lại chiếc gùi và chuẩn bị bày hàng trước dòng người qua lại. Những củ mít lớn lần lượt được đặt ngay ngắn cạnh quầy rau, tạo thành một góc bán hàng nhỏ nhưng dễ dàng thu hút người đi chợ. Mọi thứ đã sẵn sàng, anh ngồi xuống bên số mít vừa mang tới và bắt đầu chờ những vị khách đầu tiên ghé hỏi mua. Giữa khu chợ đông người, anh kiên nhẫn trông hàng trong khi các quầy xung quanh vẫn liên tục đón khách và xe cộ qua lại. Dòng người mỗi lúc một đông hơn, còn những củ mít lớn trước mặt khiến quầy nhỏ của anh dần được nhiều người chú ý. Ngồi giữa những người bán rau của lâu năm, anh vẫn bình thản chờ khách, chuẩn bị sẵn sàng khi có người muốn xem mít. Một vài người bắt đầu dừng lại gần quầy, khiến buổi bán hàng thực sự khởi động sau quãng thời gian anh ngồi chờ giữa chợ. Để khách dễ đánh giá chất lượng, anh bắt đầu bổ một củ mít lớn, cẩn thận tách lớp vỏ dày để lộ phần bên trong. Con dao tiếp tục đi sâu qua lớp vỏ và phần múi vàng dần hiện ra, chứng minh những của anh vừa hái đã đạt độ chín ngon. Củ mít được chia thành những phần lớn, lớp múi vàng bắt mắt được bày ngay trước quầy để những người xung quanh dễ lựa chọn. Thấy mít đã được bổ sẵn, một vị khách tiến lại gần xem hàng, mở đầu cho những lượt mua bán đầu tiên trong buổi chợ. Khách lần lượt ghé hỏi, còn anh vừa giới thiệu vừa chọn những phần mít phù hợp, cố gắng phục vụ từng người thật nhanh giữa chợ đông. Một người phụ nữ dừng lại khá lâu trước quầy và cuộc trao đổi nhanh chóng chuyển thành một lượt mua khi bà chọn phần mít vừa ý. Sau vị khách đầu tiên, anh tiếp tục ngồi bên quầy tiếp những người mới, khiến số mít bày phía trước bắt đầu vơi dần. Một người đàn ông đội mũ bảo hiểm cũng ghé xem hàng, tạo thêm nhịp mua bán giữa dòng xe máy liên tục chạy ngang qua. Khách thay nhau đứng trước quầy hỏi giá và chọn mít, còn anh giữ nhịp bán hàng đều đặn giữa khu phố vốn đã rất nhộn nhịp. Một người phụ nữ khác tiến sát bàn hàng, chăm chú nhìn những phần mít đã bổ trước khi trao đổi trực tiếp với anh. Khi khách đã chọn xong, anh nhanh tay chuẩn bị phần mít cần lấy, tiếp tục hoàn thành từng lượt bán mà không để người mua phải chờ lâu. Quầy mít vẫn liên tục có người ghé qua và anh tranh thủ sắp xếp lại những phần còn lại để chúng luôn trông gọn gàng, hấp dẫn. Khi số mít đã bổ gần hết, anh lấy thêm một của khác và tiếp tục cắt ra, bảo đảm quầy luôn có phần chín sẵn cho khách lựa. Từng miếng lớn được tách gọn trên mặt bàn, phần múi vàng bên trong tiếp tục trở thành điểm nổi bật giữa những quầy rau xanh xung quanh. Chuẩn bị xong mẻ mới, anh tạm ngồi nghỉ ngay cạnh quầy nhưng ánh mắt vẫn theo dõi những người đang đi qua để chờ khách. Khu chợ bước vào lúc đông nhất, xe máy và người mua chen nhau qua lối nhỏ trong khi anh vẫn giữ vị trí bán hàng quen thuộc. Giữa những cánh rau và xe hàng lưu động, anh tiếp tục quan sát dòng khách, chờ thêm người dừng lại trước số mít còn bày trên bàn. Buổi bán hàng đã kéo dài khá lâu, nhưng anh vẫn kiên nhẫn ngồi lại vì phía trước còn một số phần mít chưa bán hết. Không còn đông khách như lúc đầu, anh tranh thủ ngồi nhìn quanh con phố, chờ những lượt mua cuối cùng trước khi thu dọn. Người đi chợ vẫn liên tục qua lại, còn anh giữ nguyên quầy nhỏ, hy vọng số mít còn lại sẽ được bán hết trong buổi sáng. Nhịp chợ dần thay đổi khi nhiều người bắt đầu rời đi, báo hiệu thời điểm anh sắp kết thúc việc bán mít để chuyển sang công việc khác. Những người bán hàng rong tiếp tục len qua dòng xe cộ, trong khi khu vực quanh quầy của anh dần thưa hơn so với đầu buổi. Dòng khách cuối buổi lướt qua trước mặt, và anh vẫn ngồi bên những phần mít còn lại, kiên nhẫn chờ thêm cơ hội bán hàng.
Ngay cả những chú chó nhỏ cũng chạy ngang con phố lúc chợ bớt đông, còn công việc bán mít của anh đang dần đi đến hồi kết. Một vị khách lại ngồi xuống trước quầy, giúp anh tiếp tục bán nốt phần hàng còn lại thay vì phải mang chúng trở về nhà. Người qua đường liên tục che khuất quầy nhỏ, nhưng phía sau họ anh vẫn tiếp tục trao đổi với khách và thu gọn số mít còn lại. Một người phụ nữ lớn tuổi dừng trước quầy khá lâu, và anh kiên nhẫn giới thiệu những phần mít còn ngon để bà dễ lựa chọn. Buổi chợ vẫn còn những lượt khách bất ngờ ghé tới, giúp số hàng còn lại tiếp tục giảm trước khi anh chuẩn bị rời đi. Các quầy xung quanh vẫn bày đầy rau củ, nhưng quầy mít của anh đã vơi đáng kể sau nhiều lượt khách liên tiếp. Xe máy chạy ngang liên tục giữa lối chợ hẹp, còn anh bắt đầu để ý sang những gian hàng khác sau khi việc bán mít gần xong. Một vài lượt mua cuối tiếp tục diễn ra, giúp anh hoàn thành gần hết chuyến hàng đã mất cả buổi sáng để thu hoạch và mang xuống đây. Khi người khách trước mặt rời đi, anh nhìn lại quầy hàng đã nhẹ hơn rất nhiều và bắt đầu tính đến việc thu dọn. Rời vị trí bán mít, anh đi dọc con phố chợ để tìm thứ mình đang quan tâm, chuyển câu chuyện sang một mục đích hoàn toàn mới. Đi qua những quầy rau cuối phố, anh tiến tới một góc chợ nhỏ nơi người bán đang ngồi cạnh những chiếc lồng đựng vật nuôi. Anh ngồi xuống trước người bán và bắt đầu hỏi xem những con vật trong lồng, dường như đã có ý định mang vài con về nhà. Cuộc trao đổi với người phụ nữ lớn tuổi kéo dài khá kỹ, bởi anh muốn kiểm tra cẩn thận trước khi quyết định lựa chọn. Bên trong chiếc sọt nhựa là những chú thỏ khỏe mạnh, và anh đưa tay quan sát từng con để đánh giá tình trạng của chúng. Sau khi xem kỹ đàn thỏ, anh tiếp tục trao đổi với người bán, cân nhắc con phù hợp để mang về nuôi trong khu nhà của mình. Anh vẫn ngồi cạnh chiếc lồng kiểm tra thêm một lượt, không vội quyết định trước khi chắc chắn những chú thỏ mình chọn đều khỏe mạnh. Việc mua bán cuối cùng cũng gần hoàn tất, và chiếc lồng thỏ được chuẩn bị để anh có thể mang chúng rời khỏi khu chợ đông người. Rời khu chợ sau một buổi dài, anh mang theo những chú thỏ mới mua và trở lại con đường quen thuộc dẫn về căn nhà giữa vườn. Về đến hiên nhà, chiếc sọt chứa thỏ được đặt xuống cẩn thận và buộc chắc chắn, tránh để chúng hoảng sợ rồi tìm đường thoát ra. Anh ngồi xuống tháo dần những sợi dây cố định quanh sọt, chuẩn bị kiểm tra đàn thỏ trước khi chuyển chúng sang nơi ở mới. Nắp sọt được mở ra, để lộ những chú thỏ trắng và xám đang nằm sát nhau sau quãng đường dài từ khu chợ trở về. Thấy đàn thỏ vẫn ổn, anh ngồi cạnh quan sát từng con rồi nhẹ nhàng kiểm tra lại chiếc sọt trước khi bắt tay chuẩn bị chuồng. Chưa vội thả chúng ra ngoài, anh tiếp tục giữ thỏ trong sọt an toàn vì nơi ở mới vẫn cần được kiểm tra lần cuối. Anh chuyển sang chiếc chuồng gỗ đặt ngoài hiên, kiểm tra toàn bộ khung và cửa trước khi đưa những thành viên mới vào bên trong. Những phần bụi bẩn và vật cản quanh chuồng được dọn lại, giúp không gian bên trong sạch sẽ và thuận tiện hơn cho đàn thỏ sinh sống. Bên trong chuồng vẫn còn trống, vì vậy anh tranh thủ rà lại từng tầng và phần lưới để tìm những chỗ cần sửa trước khi sử dụng. Phần sàn lưới được kiểm tra kỹ hơn, bởi chỉ một khe hở nhỏ cũng có thể khiến đàn thỏ gặp nguy hiểm khi được chuyển vào. Phát hiện vài chỗ chưa chắc chắn, anh lấy các thanh gỗ ra chỉnh lại phần khung, quyết định sửa chuồng ngay trước khi thả thỏ. Từng thanh gỗ được đo và đặt thử vào vị trí, giúp anh xác định chính xác phần cần gia cố để chiếc chuồng trở nên kín hơn. Anh dùng dụng cụ cắt chỉnh các thanh gỗ theo kích thước cần thiết, tiếp tục hoàn thiện những chi tiết nhỏ còn thiếu trên khung chuồng.
Trong lúc chiếc chuồng đang được sửa, những chú thỏ vẫn ngoan ngoãn nằm trong sọt, chờ nơi ở mới của chúng hoàn thành. Hai chú thỏ trắng và xám nép sát bên nhau, còn bên ngoài anh vẫn tiếp tục công việc để sớm đưa chúng vào một nơi an toàn. Anh tiếp tục chỉnh những thanh gỗ cuối cùng, cố hoàn thiện chiếc chuồng trước khi chính thức chuyển đàn thỏ mới vào ở. Tiếp tục phần chuồng còn dang dở, anh cắt chỉnh thanh gỗ cuối cùng trong khi những chú thỏ vẫn ngoan ngoãn chờ bên cạnh. Giữa khoảng sân yên tĩnh, anh tiếp tục xử lý từng miếng gỗ theo kích thước đã đo, chuẩn bị hoàn thiện phần mái chuồng. Những thanh vừa cắt được mang tới thử trực tiếp trên khung, giúp anh xác định lại vị trí trước khi cố định chúng chắc chắn. Khi kích thước đã vừa vặn, anh đặt tấm gỗ lên mép mái rồi căn từng góc để phần tre phía trên khép kín hơn. Từng nhát búa bắt đầu cố định các tấm mái, khiến chiếc chuồng cũ dần trở nên chắc chắn và đủ an toàn cho đàn thỏ. Anh vẫn kiên nhẫn đóng từng chiếc đinh vào mép gỗ, xử lý những điểm còn lòng để mái chuồng không bị xô lệch. Phần mái được kiểm tra lại sau mỗi lần đóng và anh tiếp tục chỉnh những chỗ chưa đều trước khi phủ kín toàn bộ phía trên. Các tấm gỗ cuối lần lượt ghép sát nhau, giúp mặt mái gần như hoàn chỉnh và không còn những khoảng trống lớn như trước. Anh dá lại từng mép nối rồi đóng thêm những vị trí cần thiết, bảo đảm lớp mái mới chịu được mưa nắng khi đặt ngoài hiên. Khi mặt mái đã ổn định, anh chuyển sang phần khung phía sau, tiếp tục kiểm tra những thanh đỡ còn cần bổ sung. Những thanh gỗ mới được đưa lên đúng vị trí, nối tiếp quá trình gia cố để toàn bộ phần trên của chuồng không còn lỏng lẻo. Anh lần lượt đặt và chỉnh từng tấm mái, cố làm các đường ghép thật sát trước khi kết thúc phần sửa chữa quan trọng này. Chiếc chuồng giờ đã có mái kín hơn, nhưng anh vẫn kiểm tra thêm một miếng gỗ để chắc rằng mọi góc đều được che chắn. Sau lần chỉnh cuối, anh đứng nhìn lại thành của chiếc chuồng cũ lúc này đã đủ chắc chắn để đón những thành viên mới. Không để đàn thỏ phải chờ thêm, anh mang chiếc sọt lại gần chuồng, trong khi mấy chú chó tò mò cũng chạy tới quan sát. Anh nhẹ nhàng mở sọt và bế từng chú thỏ ra ngoài, chuẩn bị đưa chúng vào nơi ở vừa được sửa lại cẩn thận. Từng chú thỏ được đặt qua cánh cửa nhỏ vào bên trong, còn anh vẫn giữ tay gần đó để chúng không hoảng sợ. Vừa bước vào nơi ở mới, hai chú thỏ trắng và xám bắt đầu nhìn quanh, chậm rãi làm quen với không gian rộng hơn. Chúng tiếp tục khám phá các ngăn bên trong, rồi dần bình tĩnh hơn khi nhận ra chiếc chuồng mới hoàn toàn kín và an toàn. Thấy đàn thỏ đã bớt căng thẳng, anh chuyển sang chuẩn bị thức ăn và nước uống để chúng nhanh chóng ổn định tại đây. Khay thức ăn được đặt ngay trước cửa chuồng, còn anh tranh thủ kiểm tra khoảng trống để bố trí mọi thứ thuận tiện hơn. Sau khi thức ăn đã sẵn sàng, anh đóng cửa lại cẩn thận, để đàn thỏ tự do làm quen mà không lo chúng chạy ra ngoài. Mấy chú chó vẫn đứng bên ngoài đầy tò mò, trong khi những con thỏ bên trong bắt đầu tiến gần chiếc khay vừa được đặt xuống. Không còn quá dè chừng, đàn thỏ tụ lại quanh máng ăn, cho thấy chúng đang dần chấp nhận nơi ở mới mà anh chuẩn bị. Những con thỏ trắng và xám thay nhau tiến đến chiếc khay, bắt đầu ăn trong lúc chú chó vẫn lặng lẽ quan sát phía ngoài. Bầu không khí trong chuồng nhanh chóng trở nên yên ổn, khi từng con tự tìm vị trí và thoải mái dùng phần thức ăn mới. Những miếng cà rốt được đặt vào từng ngăn khay, giúp đàn thỏ có thêm thức ăn tươi trong những ngày đầu làm quen. Thấy chúng đã ăn uống bình thường, anh có thể yên tâm hơn, bởi đàn thỏ rõ ràng đang thích nghi khá nhanh với chiếc chuồng.
Nhưng để việc chăm sóc thuận tiện hơn, anh bắt đầu chuẩn bị một đoạn ống nhỏ, tính bổ sung hệ thống nước ngay tại chuồng. Đoạn ống được cắt và xử lý cẩn thận, bởi anh cần đầu nối vừa khít trước khi gắn nó vào bình chứa nước. Anh tiếp tục lắp chi tiết nhỏ vào đầu ống rồi quấn cố định thật chắc, tránh để nước rò rỉ sau khi đưa vào sử dụng. Đầu cắt nước sau đó được gắn xuyên qua lưới chuồng, đặt đúng độ cao để những chú thỏ có thể dễ dàng tiếp cận. Một chai nước lớn được đặt phía trên mái rồi nối với đường ống, tạo thành nguồn cấp nước đơn giản nhưng thuận tiện. Anh chỉnh lại vị trí chai và kiểm tra các mối nối, bảo đảm nước có thể chảy xuống mà không làm ướt phần chuồng bên dưới. Khi hệ thống mới đã ổn định, anh rời khỏi chuồng thỏ, tạm kết thúc công việc chăm sóc để chuyển sang một việc khác. Trở vào khu nhà, anh kiểm tra chiếc tủ gỗ cũ và phát hiện phần chân cùng nhiều thanh phía dưới đã xuống cấp nghiêm trọng. Những đoạn gỗ mục khiến chiếc tủ không còn vững, vì vậy anh quyết định cắt bỏ phần hư hỏng thay vì tiếp tục sử dụng nguyên trạng. Anh đặt lưỡi cưa vào thanh chân đã mục rồi cắt từng nhịp đều tay, bắt đầu loại bỏ phần gỗ yếu nhất của chiếc tủ. Đường cưa tiếp tục ăn sâu qua thanh gỗ cũ, cho tới khi phần chân hỏng gần tách hẳn khỏi khung chính. Sau khi cắt xong một bên, anh nghiêng chiếc tủ xuống kiểm tra đáy, chuẩn bị xử lý những điểm hư còn lại cho cân bằng. Chiếc tủ được dựng trở lại, và anh chuyển sang phần mặt lưới phía trên, nơi nhiều mối nối cũng đã lỏng theo thời gian. Dùng chiếc rìu nhỏ như dụng cụ này, anh cẩn thận tháo từng đinh cũ để không làm vỡ thêm phần không còn sử dụng được. Tấm lưới cũ dần được tháo khỏi khung, để lộ phần gỗ bên trong và giúp anh nhìn rõ những chỗ cần sửa tiếp. Anh căn lại các thanh viền quanh ong cửa rồi đóng cố định chúng, từng bước trả lại hình dáng ngay ngắn cho chiếc tủ. Sau khi kiểm tra tổng thể, anh tiếp tục đóng những thanh gỗ mới vào mặt trước, gia cố phần cửa vừa được tháo chỉnh. Một thanh viền mới được đặt ngang phía trên rồi đóng chặt, giúp phần khung cửa cứng cáp hơn trước khi hoàn thiện bề mặt. Anh dùng dụng cụ bào chỉnh mép gỗ vừa lắp, làm bề mặt phẳng hơn để cánh cửa có thể khép sát vào khung. Khi mép gỗ đã vừa, anh dựng lại cánh cửa và tiếp tục đóng các điểm liên kết, hoàn thiện phần khung mới chắc chắn hơn. Từng chiếc đinh được đóng quanh viền cửa, giữ tấm lưới và thanh gỗ nằm đúng vị trí sau lần sửa chữa này. Anh kiểm tra cả mép trên lẫn phía dưới rồi đóng thêm những điểm còn lỏng, quyết không để cánh cửa bị lệch khi sử dụng. Phần lưới phía trước cuối cùng cũng được cố định hoàn chỉnh, khiến chiếc tủ cũ trông gọn gàng và chắc chắn hơn rất nhiều. Đóng nốt chiếc đinh cuối cùng, anh lùi lại kiểm tra một lượt, xác nhận chiếc tủ đã đủ ổn để chuyển sang vị trí mới. Không định để chiếc tủ tiếp tục chiếm chỗ dưới sàn, anh nhấc toàn bộ khung lên và chuẩn bị đưa nó sát bức vách. Anh nâng chiếc tủ lên cao rồi xoay từng chút một, tìm vị trí phù hợp trên vách để tận dụng nó làm nơi chứa đồ. Khi đã đặt đúng độ cao, anh ép khung sát bức tường tre và chỉnh thẳng các cạnh trước khi cố định chắc chắn. Cánh cửa được thử đóng mở ngay tại vị trí mới, còn anh kiểm tra lần cuối để chắc chiếc tủ không bị nghiêng hay kẹt. Hoàn thành phần tủ treo, anh tiếp tục sắp xếp khu bếp, tận dụng bức vách trống để treo thêm những vật dụng thường dùng. Từng chiếc chảo và nồi nhỏ được treo ngay ngắn lên vách, khiến góc sinh hoạt vốn lộn xộn trở nên gọn gàng hơn hẳn.
Sau khi sắp xếp xong dụng cụ bếp, anh quay lại nhìn đàn thỏ, những thành viên mới lúc này vẫn bình thản trong chuồng. Đàn thỏ đã ổn định với thức ăn và nơi ở mới, còn khu bếp phía trong cũng được anh bố trí lại ngăn nắp hơn trước. Chiếc tủ vừa sửa giờ nằm gọn trên vách cùng những dụng cụ được treo thẳng hàng, hoàn thiện thêm một góc nhỏ của căn nhà. Sau một ngày liên tục sửa chữa và sắp xếp, cả chuồng thỏ lẫn không gian sinh hoạt đều trở nên chắc chắn, gọn gàng hơn.